Tylko jedno w głowie mam, koksu 5 gram. Và hello anh em, trong khi toàn dân đang chống chọi với hoàn lưu của cơn bão mặt mò, thì có vẻ máy tính của anh bạn Minh Sakuto không bị ngập, nên anh ta đã lên một video đáp trả video của tôi. Biết thì tầm 1 tháng trước, cô Văn Đầu có đăng một video nói là anh ấy đã chán drama này. Nhưng mà boom, ngay 1 tháng sau, anh ấy lại đem cái drama này ra vắt sữa tiếp một cách ngẫu nhiên. Anh ta tóm tắt ngu thì tôi phải chấn chỉnh thôi, chứ tôi cũng chẳng muốn làm video đó. Còn thumbnail thì, nó chỉ là clickbait thôi. Và đưa cho tôi những cái lời buộc tội rất là vô cần. Và hello anh em, vừa mới hôm trước thôi, YouTuber Sigma Chút và là bạn tôi đã lên một video phân tích drama của tôi và Minh Sakuza. Chúng ta cùng xem video có gì nhé. Như các bạn đã biết thì dạo gần đây, cộng đồng TSB đang có một drama khá là bà chấm, đó là trận chiến giữa một thằng nhóc và một con khủng long về việc ai mới là Kali. Cụ thể là anh bạn Minh Sakuza này có đăng một video về việc nói Mono là phân đạm. Sau đó Mono lên video phốt lại Minh Sakut, nói rằng anh ta bị oan như thế nào. Tôi nhớ là tôi có phản ứng như một thằng trẻ trâu như này đâu nhỉ. Sau đó Minh Cút lên video. Thì sao? Anh đấy có thậm chí còn chả đọc đúng tên tôi. Kệ đi. Và bảo Kali là phân đạm mà mọi người làm gì căng vậy. Tôi đã nói rồi nhé, bạn không thể nói người ta như này như kia. Xong lúc bị chửi lại nói đối với tôi nó mang ý nghĩa khác. Như vậy rất dễ bị người khác hiểu lầm nhé. Giờ ví dụ tôi nói thằng Minh Sakuza là ngu, xong rồi tôi lại biện minh là ngu là viết tắt của D v zip up. Nói như vậy thử nghĩ xem họ sẽ bỏ qua cho bạn chắc. Mono sau đó đã... Thì ông đấy chỉ nói lại thôi, ông đấy có bảo ai đúng ai sai đâu. Cáo à? Còn bạn bảo tôi ngu mà bạn giải thích cho tôi là đấy ngu viết tắt của Never Give Up thì chả ai lại làm gì bạn cả, mọi người sẽ tha thứ bỏ qua thôi, tại vì đấy nó cũng chỉ một câu đùa. Rồi sao? Tôi chỉ giải thích rõ ràng thôi mà. Còn việc họ có tha thứ cho bạn hay không thì còn phải tùy thuộc vào cách ứng xử của bạn nữa. Như bạn nói tôi là Kali, xong cả cộng đồng lao vào chửi bạn, xong bạn mới biện minh là đối với tôi Kali nghĩa là Caliber. Thì đấy, có ai tha thứ cho bạn đâu. Đã đăng một video để bảo cách truyền tải của Minh Cút thực sự ngu xuẩn và nên chấn chỉnh lại. Minh Cút sau đó lộn ngược dòng bằng cách tung ra bằng chứng Mono chửi đồ ăn Việt Nam như cứt và tự nhận là Kali. Ngay sau đó Mono bảo anh ấy chỉ đùa, nhưng Minh Sakut bảo đùa con. Và để tôi giải thích rõ ràng mọi chuyện đã xảy ra như nào nhé. Đầu tiên, Minh Sakuza đã vu oan cho tôi là Kali. Sau đó tôi chê đồ ăn Việt Nam. Về việc này thì tôi đã xin lỗi rồi nên tôi sẽ không nói nữa. Tiếp theo, cả Seven lao vào đánh và chửi tôi là Kali. Cuối cùng tôi mới nhắn câu đùa của tôi. Ok. Thì... Wow. Ý anh Mono là đối với anh ấy cái việc tự nhận là Kali là một cái trò đùa rất là bình thường. Wow. Tự nhận là Kali là một trò đùa rất bình thường. Mọi người bảo anh đấy Kali, thế là anh ấy tự nhận là Kali luôn. Mà kể cả thế thì có ai biết là anh ấy đang đùa hay là anh ấy đang nói nghiêm túc đâu. Sao trong server đấy không bảo là đùa luôn đi? Gì vậy? Tôi có bảo trò đùa của tôi bình thường đâu. Một pha rất là tự biên tự diễn của anh bạn. Và đơn giản là đối với tôi lúc đó, việc anh bạn vu oan tôi là Kali đã là không bình thường rồi, nên tôi mới nghĩ là anh bạn chỉ dốc thôi. Vui tính thì đùa lại phát, chết ai à. Đã thế nó đã là dốc thì nó chả có giá trị. Nếu không thì mấy cái dốc thanh trừng Kali hay là kêu dở Kali của anh bạn làm mọi người hiểu lầm là anh bạn nói tôi là Kali trên video. Thế sao bạn không giải thích nó là dốc ngay trên video đó đi? Thì như tôi đã nói trước đó, tôi tưởng câu nói của Minh là đùa, nên tôi mới đùa lại thôi. Nhưng không ngờ Minh Sakuza nó không đùa, nên câu đùa của tôi mới như kiểu là tôi tự nhận là Kali. Nhưng thực ra không phải thế và không như cách nói của Sigma Chốt. Và anh bạn thực sự tin mấy cái bằng chứng của mình sau rớt có thể lội ngược dòng. Thật đáng thương làm sao. Anh bạn quyết định dùng ulti cấp 4 của mình để đánh một con Tozo level max và full tank. Nói không phải đùa chứ đa phần mọi người chả tin Minh Sakuza. Và anh ta đã lội ngược dòng. Minh Sakut bảo đùa con và đã xin lỗi Mono. Sau đó hai người xin lỗi nhau và sống hạnh phúc hết phần đời còn lại. Có ai xin lỗi Minh sau rớt à? Tôi không hề có lỗi gì để phải xin lỗi Minh Cút nhé. Vì sao? Vì tôi không hề xúc phạm đến bất cứ cá nhân hay tổ chức nào. Tôi xin lỗi cả cộng đồng vì đã có những lời nói không hay của tôi nhé. Nên trong trường hợp này thì tôi đúng hơn là đã tha thứ cho lỗi lầm của Minh Sakuza. Wow. Đoạn này Mono bảo là anh ấy không có lỗi gì cả, tại vì anh ấy không xúc phạm đến cá nhân hay tổ chức nào. Nhưng mà anh ấy xúc phạm đến truyền thống và văn hóa phong tục Việt Nam, với cả anh ấy tự nhận là Kali. Có phải là cứ xúc phạm đến cá nhân tổ chức thì mới là có lỗi đâu. Tôi không hề xúc phạm đến bất kỳ cá nhân hay tổ chức nào.
Ừ thì nó có phải cá nhân tổ chức nào đâu, bạn xúc phạm đồ ăn Việt Nam mà chứ gì mà bạn xin lỗi cộng đồng nhưng mà lại không xin lỗi tôi. Thế trong cái cộng đồng đấy không có tôi à? Ý tôi là tôi không hề có lỗi gì để phải xin lỗi riêng anh bạn nhé, mà tôi xin lỗi cả cộng đồng thì đúng, nó bao trùm cả bạn, mà video kia chỉ nói là tôi xin lỗi bạn thôi, thì nó không đủ ý, đơn giản vậy thôi. Sau khi xem được cái video này thì tôi cảm thấy có vẻ Sigma Chốt không hề xem video đáp trả này của tôi, và anh ta chỉ đưa ra những bằng chứng, lời giải thích và cáo buộc của Minh Sao Rớt. Cùng với đó anh ta cũng không đưa lên những lời nói đáp trả của tôi trong các video để drama, mà nếu có thì cũng rất ít và không hề đầy đủ ý của tôi. Nó sẽ làm cho người xem hiểu lầm rằng tôi mới là người sai. Và trọng tâm của drama này là việc Minh Sakuza vu oan cho tôi là Kali, nhưng cả video tôi không hề thấy từ vu oan ở đâu cả. Cùng với cách tóm tắt vô cùng thiên vị của anh bạn thì người xem sẽ bị hiểu lầm rằng tôi thực sự là Kali. Ở phần bình luận của video đó thì tôi đã nhắn lên suy nghĩ của tôi về video, và Sigma Chốt đã nói rằng anh ấy là bạn của tôi nên. Và sau đó thì Minh Cúc đã trả lời người xem trong bài đăng của anh ấy là tôi đòi va nó tiếp. Có ai đòi va với ông đâu, tôi chỉ đang phân tích video thôi mà. Và lý do cho việc Anh bạn bảo tôi hoàn toàn sai trong khi anh bạn cũng sai lè lè con nó ra. Chứ chẳng lẽ chửi đồ ăn Việt Nam mới tự nhận là Kali là đúng à? Ngu vừa ấy chứ. Thì bạn sai, đúng, bạn sai, thì tôi nói thế không đúng à. Và thứ nhất, tự nhận là Kali chỉ là dốc ok, và cái kia thì đúng là tôi sai thật, nhưng tôi có bảo là tôi đúng đâu, rất là tự biên tự diễn. Được tôi phản ứng ghê đến vậy với video phân tích của bạn tôi, đó là vì đây không phải video của Sigma Chốt. Hay nói đúng hơn, đây không phải video do Sigma Chốt làm, mà người đã nấu ra những video phân tích đó chính là Minh Sao Rớt. Chuyện thì phải kể từ nhiều tháng trước, tôi và Sigma Chốt cũng quen được anh bạn Minh Sao Rớt này qua mạng, rồi đến khoảng một thời gian sau, anh bạn Sigma Chốt đã ngựa làm YouTube giống tôi, nhưng vấn đề là thằng bạn tôi không biết để đất video, nên đã nhờ đến Minh Sao Rớt. Từ á, tôi tưởng bạn vô tình gặp tôi trên một video YouTube. Hello hôm nay khi tôi đang xem một video trên YouTube thì tôi vô tình thấy video này. Hình như anh bạn này đang cố bắt chước anh Sien trong drama Dino Sakuza, nhưng nó lại không thành công ở chỗ là tôi chỉ đơn giản là vô tình bắt gặp video chứ không đồng nghĩa là lúc đó tôi mới gặp thằng chủ kênh, chứ không nếu bạn gặp tôi ngoài đời thì lúc đấy mới tính là biết về sự tồn tại của tôi à, ngu vãi. Đến khi chiến tranh giữa tôi và Minh Sakuza nổ ra, nó mới bảo mình nấu cho nó cái video phân tích. Vâng, để một thằng là đối tượng trong drama rồi đi phân tích drama của nó như... Wow. Cái gì vậy? Cái gì vậy? Anh bạn vừa bịa ra một câu chuyện ly kỳ đến cái mức mà Homelander cũng không thể tin được với không bằng chứng xác thực nào. Thế bằng chứng của cái câu chuyện ly kỳ đấy đâu? The fuck? Và tôi nhận ra là tôi có quên một chi tiết, đó là việc nói Minh Sao Rớt edit cho Sigma Chốt là một sự việc tôi nghe được từ mồm của chúng nó. Còn về bằng chứng thì, tôi không có, hoặc là do tôi không muốn leak tin nhắn. Nhưng, việc tôi lôi bạn vào không phải là tự nhiên nó thế đâu, Minh Sao Rớt à, chứ không hai thằng chúng mày yêu nhau à mà edit thiên vị thế. Nói chung là, tôi biết Minh Sao Rớt edit cho Sigma Chốt, nhưng tôi không thể chứng minh được ok. Một người không liên quan, nên thành ra ta có thể thấy hai video phân tích kia luôn cố chứng minh là Minh Sao Rớt không sai, hoặc có thì lỗi cũng rất nhẹ, tiêu biểu như câu này của anh bạn. Trong chuyện này tôi nghĩ không có ai sai hoàn toàn và cũng không có ai đúng hoàn toàn. Và đó là vì sao ta có thể thấy rõ được sự thiên vị dành cho Minh Sao Rớt. Wow, anh ấy bảo là không ai sai hoàn toàn và không ai đúng hoàn toàn. Xong rồi anh này bảo thiên vị luôn. Thế tức là ý ông là ông chửi đồ ăn Việt Nam với cả tự nhận là Kali là đúng à? Ý ông là cái gì? Cả hai đều sai mà có ai đúng đâu. Vâng, đúng là video kia tôi lấy bằng chứng ngu thật. Đáng lẽ ra, nó phải là cả hai video phân tích và tóm tắt của Sigma Chốt không hề chỉ ra lỗi sai rõ ràng của Minh Sao Rớt và đưa ra không đủ ý của tôi. Ok, còn chuyện đúng sai thì, đúng là tôi sai thật, nhưng chắc chắn không lớn bằng Minh Sao Rớt rồi. Lời nói của tôi chỉ là mang thiên hướng cá nhân, và tôi cũng không hề khuyến khích mọi người nói ngu như tôi nhé. Quyền tự do ngôn luận là chắc rồi. Còn Minh Sao Rớt thì, cứ nhìn luật mà đánh thôi. Nếu muốn thì tôi có thể kiện luôn anh bạn ra tòa cũng được, nhưng cả hai đều xin lỗi rồi nên tôi không muốn nói. Còn Minh thì bằng một cách ngẫu nhiên anh bạn luôn đá xéo lỗi của tôi. Nó thì đủ ý cáo buộc các kiểu, còn tôi, chả có cái mẹ gì, không hề có một lời đáp trả đúng nào trong trọng tâm video của tôi, khiến cho người mới mà xem video này chắc chắn sẽ hiểu tôi là thằng sai. Nên đó cũng là lý do vì sao lại có một thằng trọng tài trong các giải đấu thể thao mà không để bọn cậu... Nói lung tung. Tóm lại là cái anh này có vẻ không liêm. Anh ấy bảo chán cái vụ drama này rồi.
Nhưng mà sau đấy 1 tháng để anh lấy lại ngay lập tức đăng một video tiếp để vắt sữa. Và anh đấy còn bịa ra một cái câu chuyện rất là vớ vẩn để cáo buộc tôi, trong khi là chả có một cái bằng chứng nào. Còn cái ông sinh ma chuốt kia thì chịu rồi, tôi vừa qua xem video của ông đấy. Ông đấy ngoài cái drama dài chắc phải 5 tỷ, giờ xem ông đi tóm gọn lại trong 1 phút. Hay rồi, tóm tắt này chịu rồi. Nhưng mà hai anh em này, hai anh bạn này rất là hài hước, làm video cứt chịu. Thế nào là liêm? Hả? Thế nào là liêm, bạn giải thích xem nào. Tôi chán là sự thật, nhưng tôi không thể nào để danh tiếng của tôi bị tổn hại được. Anh ta tóm tắt drama ngu sẽ khiến cho mọi người hiểu lầm về vụ drama này, thì tôi buộc phải đăng thêm một video nữa để đáp trả, để mọi người không bị hiểu lầm. Còn về câu chuyện thì tôi nghe được từ mồm hai bạn, và tôi thấy phong cách edit giống hệt nhau thì tôi mới nói. Tất nhiên tôi không có bằng chứng cụ thể, hoặc ít nhất là không muốn sâu ra, nên tôi mới nói là không thể chứng minh được, và tôi cũng đán drama này tận cổ rồi. Mong là thằng Minh có thể ngậm mẹ mồm lại và Sigma Chút có thể làm lại cái video phân tích. Tất nhiên là bằng chính sức của anh bạn nhé. Tôi đang có khá nhiều ý tưởng cho video của tôi, nhưng do Minh lại dạy nên nó khá là chậm tiến độ. Mẹ nó, nói chung là thằng Minh làm video như cứt. Và hẹn gặp mọi người ở cuối tuần.